Thẩm huynh, Lâm huynh, hôm nay hai vị định ghé qua uống trà sao? Đúng vậy, ra trà lâu không tìm thấy cậu. Tiểu nhị nói cậu ở đây nên chúng tôi qua xem thử. Thịnh Hành đưa mắt nhìn quanh một lượt. Vừa hay tôi cũng muốn xem cái dầu đậu phộng này rốt cuộc là như thế nào. Xem ra làm ăn khá đấy, nhiều người ghé mua quá. Lâm Phong cũng rất tò mò. Giang huynh đệ, tiệm ép dầu này của cậu chắc cũng vừa mới mở. Sao mà một chốc đã có nhiều người ghé vậy? Bởi vì trong 7 ngày đầu khai trương, bất cứ khách nào đến mua dầu tôi đều bảo họ dẫn 10 người tới là sẽ được hoàn tiền một hũ dầu. Nhiều người giúp chuyển tay nhau như vậy nên rất nhiều người đã biết tới. Giang huynh đệ, cậu làm mưu kế thật đấy. Đồ miễn phí thì ai mà chẳng thích. Nên nhiều người vì để được hoàn tiền chắc chắn sẽ tìm cách để nhiều người biết hơn, cứ thế danh tiếng cũng vang xa. Cậu đúng là có khiếu kinh doanh. Giang Hồng Nhạn mỉm cười khiêm tốn. Chẳng còn cách nào, vì trước đây chưa từng có thứ gọi là dầu đậu phộng. Muốn gây dựng danh tiếng thì phải dùng chút mẹo, như vậy mới có nhiều người biết đến. Trong lúc họ trò chuyện, Thịnh Hành chú ý thấy lại có một tốp khách vào tiệm. Giang huynh, giá dầu đậu phộng này của huynh có thấp hơn mỡ heo không? Cái cách lúc nãy huynh nói, tuy có thể kéo khách tới rất đông, nhưng nếu giá cả đắt đỏ, tôi nghĩ họ cũng chưa chắc đã mua nổi. Cậu nói đúng, giá của thực thấp hơn mỡ heo. Mấy hôm trước trưởng quỹ Hương Phủ Lâu cũng ghé qua, mua vài hũ dầu mang về. Ông ấy bảo, nếu hương vị không tệ, sau này sẽ nhập hàng chỗ tôi để tiết kiệm chi phí. Thịnh Hành bỗng nảy ra một ý kiến. Vậy cậu có muốn nhận thêm một mối làm ăn lớn không? Giang Hồng Nhạn hiểu ý anh ta muốn nói gì. Ý Thẩm huynh là muốn tôi cung cấp hàng cho quan phủ. Dự án dẫn nước từ đông sang tây có quá nhiều dân phu, hơn nữa phải mất nhiều năm mới xong. Mỗi ngày nấu nướng đều cần dùng rất nhiều dầu. Nếu dầu của cậu rẻ hơn mỡ heo, chúng tôi chẳng có lý do gì không dùng, lại còn tiết kiệm tiền. Mối làm ăn tự tìm đến cửa, tôi đương nhiên không từ chối. Mua nhiều thì giá cả có thể giảm thêm chút nữa. Vậy thì tốt quá. Nhưng liệu lượng dầu của cậu có cung cấp đủ không? Vì số lượng người thực sự rất đông, mỗi công trường ít nhất cũng phải có hàng trăm người. Cơ hội kiếm tiền này tôi không thể bỏ lỡ. Nếu có nhiều người mua, xưởng ép dầu của tôi cũng sẽ mở rộng. Tôi có thể tìm thêm thợ để chế tạo thêm mấy máy ép dầu nữa. Cũng có thể mua thêm người về giúp việc. Như vậy là có thể cung ứng kịp rồi. Được, chúng ta cứ quyết định thế đi. Bên cậu có thể tiếp tục ép thêm dầu. 2 ngày nữa sẽ có người qua lấy dầu. Được. Sau khi rời khỏi xưởng ép dầu, Lâm Phong nhìn sắc mặt của chủ tử. Điện hạ tâm trạng có vẻ khá tốt. Tất nhiên rồi, tiết kiệm được một khoản tiền lớn, sao không vui cho được. Điện hạ một lòng vì nước vì dân, thuộc hạ vô cùng khâm phục. Đừng nói nhảm nữa, ngươi đi tới quan phủ một chuyến đi. Miễn thuế cho xưởng ép dầu của Giang Hồng Nhạn. Miễn thuế, đúng vậy. Có vấn đề gì à? Nhưng mà tất cả thương nhân đều phải nộp thuế. Nếu miễn thuế cho Giang Hồng Nhạn, thuộc hạ em rằng sẽ khiến những người khác bất mãn. Làm ăn với nhau khó tránh khỏi cạnh tranh. Nhà ai kinh doanh tốt đều sẽ bị người khác ghen tị. Nếu lại còn miễn thuế cho Giang Hồng Nhạn, các thương nhân khác chắc chắn sẽ có ý kiến. Dựa vào cái gì mà miễn cho hắn mà không miễn cho tôi? Không ai có tư cách để bất mãn cả. Ta sẽ viết thư ngay cho phụ hoàng, để người hạ lệnh, bất kể là ai, chỉ cần có thể tạo ra thứ mà Đại Thánh Triều chưa có, và lại còn có ích cho bách tính hoặc quốc gia thì đều được miễn thuế. Sự phát triển lớn mạnh của Đại Thánh Triều không thể thiếu những người có năng lực trong mọi ngành nghề. Nên nếu họ có thể tạo ra những thứ mới mẻ thì xứng đáng được nhận phần thưởng. Như vậy mới kích thích được khả năng sáng tạo của mọi người, góp phần xây dựng Đại Thánh Triều. Chỉ cần Đại Thánh Triều ngày càng phồn vinh thịnh vượng, địch quốc còn dám xâm lược sao? Không chỉ không dám xâm lược, Đại Thánh Triều sau này biết đâu còn có thể nhất thống thiên hạ. Nhưng đó không phải là vấn đề cần xem xét hiện giờ. Việc cấp bách nhất lúc này chính là thúc đẩy dự án dẫn nước từ đông sang tây sớm hoàn thành. Điện hạ nói rất đúng, thuộc hạ đi làm ngay. Nhưng còn một chuyện nữa, việc dẫn thủy nhập biển cũng là do Giang Hồng Nhạn đề xuất. Chuyện này liên quan đến cả Đại Thánh Triều, công lao càng lớn hơn. Chẳng lẽ không nên ban thưởng sao? Công lao đương nhiên lớn, ta sẽ ghi nhớ. Nhưng trong lòng Thịnh Hành cũng có nhiều lo ngại. Hiện tại ngài ấy chỉ là một hoàng tử, lại còn là một hoàng tử vô dụng, có rất nhiều việc không thể tự do hành động. Ngươi cứ làm tốt những việc trước mắt này đã. Thuộc hạ đã rõ. Vài ngày sau, Giang Hồng Nhạn vừa định ra ngoài, hai quan sai đã tìm đến xưởng ép dầu. Hai người họ vừa thấy anh liền hỏi, anh là Giang Hồng Nhạn? Giang Hồng Nhạn có chút không hiểu chuyện này là thế nào. Cảm giác đột nhiên tìm đến cửa thế này chắc chẳng có chuyện gì tốt. Hai vị đại huynh quan sai vất vả ghé qua một chuyến. Chẳng lẽ xưởng ép dầu của tôi có chỗ nào không đúng quy định sao? Hai người đó mỉm cười. Đừng căng thẳng, không có chuyện gì đâu. Chỉ là đến để thông báo với anh một tiếng. Sau này xưởng ép dầu của anh không cần phải đóng bất kỳ khoản thuế nào. Lời này khiến Giang Hồng Nhạn vô cùng kinh ngạc. Vì lý do gì vậy? Trên con phố này, tất cả những người làm ăn chẳng phải đều phải đóng thuế sao? Cấp trên có dặn, trước khi xưởng ép dầu này khai trương, Đại Thánh Triều chưa từng có loại dầu này. Đây là do anh tự mình nghiên cứu ra, cũng coi như có đóng góp cho quốc gia.
nên sẽ miễn thuế cho anh. Không chỉ vậy, sau này ở mọi ngành nghề, chỉ cần ai chế tạo ra được những thứ mới mẻ và hữu ích, đều có thể nhận được một vài phần thưởng. Hóa ra là vậy, trước đây tôi chưa từng nghe nói. Lại có chuyện như thế này, trước đây không có, gần đây mới bắt đầu thực hiện, nhằm khuyến khích người dân sáng tạo nhiều hơn. Như vậy cũng có thể thúc đẩy cả Đại Thánh Triều ngày càng phát triển tốt đẹp hơn. Giang Hồng Nhạn đã hiểu. Tôi hiểu rồi, làm phiền hai vị đại huynh quan sai đã chạy một chuyến. Không có gì phiền đâu, chỉ là chuyện nhỏ này thôi. Anh cứ bận đi, chúng tôi cũng phải về đây. Đi thong thả, Trần Phú Quý cùng với những người khác đang nỗ lực làm việc. Còn Ngô Mẫu Đơn thì cùng với người phụ trách nấu nướng, chuẩn bị bữa trưa. Đã làm việc ở đây nhiều ngày rồi, Ngô Mẫu Đơn đã hoàn toàn thích nghi. Sau khi đã chuẩn bị xong xuôi, Ngô Mẫu Đơn đi đến bên cạnh bếp lò tạm bợ, chuẩn bị nấu ăn rồi mở nắp thùng ra. Nhìn thấy bên trong chứa loại dầu vàng óng, khiến Ngô Mẫu Đơn có chút bất ngờ. Loại dầu này sao trông không giống lúc trước lắm nhỉ? Một người phụ nữ bên cạnh ghé mắt nhìn qua, rồi trả lời câu hỏi của chị. Đây là dầu đậu nành mà mấy quan sai vừa mới mua về. Không giống với mỡ heo chúng ta vẫn ăn, dầu đậu nành đó. Trên phố mới mở một tiệm ép dầu nhà họ Giang. Chị không biết sao? Ngô Mẫu Đơn lắc đầu. Chưa nghe nói nữa, dạo này tôi cứ làm việc suốt, chẳng mấy khi ra ngoài phố, nên không biết vụ này. Tiệm ép dầu này tuy mới mở, nhưng danh tiếng đã lẫy lừng lắm rồi. Nhà họ chủ yếu làm dầu lạc, dầu đậu nành và dầu óc chó, trong đó dầu đậu nành rẻ nhất, dầu óc chó là đắt nhất. Nhà tôi cũng từng mua dầu đậu nành một lần rồi. Nấu đồ ăn vị ngon lắm mà giá lại rẻ hơn mỡ heo. Chị xem, nhiều người cần ăn uống thế này, mỗi ngày đều tốn bao nhiêu là dầu. Quan phủ chắc chắn cũng muốn tiết kiệm một khoản, nên mới mua loại dầu này đấy. Cũng thế cả thôi, miễn là ăn được. Ngô Mẫu Đơn đã hiểu ra, múc một ít dầu cho vào chảo, vừa nấu nướng vừa trò chuyện với người bên cạnh. Mấy người làm ăn này thật là lanh lợi quá, cái gì cũng nghĩ ra được. Trước đây tôi nào có nghe qua dầu đậu nành là gì đâu. Trong làng có mấy nhà quanh năm suốt tháng, ngay cả mỡ heo còn chẳng được ăn mấy lần. Bây giờ thì tốt rồi, có loại rẻ hơn rồi. Đúng vậy, thời buổi này ai có chút đầu óc, đều không lo không kiếm được tiền, chẳng bù cho chúng ta. Nếu quan phủ không tuyển người đến nấu cơm, thì giờ tôi vẫn đang thui thui ở nhà rồi. Ngô Mẫu Đơn cực kỳ đồng cảm. Tôi cũng thế, bình thường chẳng tìm được việc gì để làm. Nhà tôi đang đào kênh ở đây, vừa hay nghe tin tuyển người nấu cơm, nên tôi tới luôn, không thì cũng rảnh rỗi ở nhà, ra ngoài làm chút việc, dù sao cũng kiếm được đồng ra đồng vào. Đúng vậy, có chút tiền mang về phụ giúp gia đình cũng tốt. Mùi thức ăn thơm phức nhanh chóng lan tỏa đến chỗ Trần Phú Quý và mọi người. Họ đồng loạt ngẩng đầu lên, liếc nhìn về phía bếp nấu vài cái, nhưng tay vẫn không dám ngừng việc, sợ bị quan sai phát hiện rồi mắng là lười biếng. Ngửi mùi này chắc là lại hầm thịt rồi. Tôi cũng thấy vậy, lát nữa lại được một bữa ngon. Ăn uống tốt thật đấy chứ, tốt hơn ở nhà nhiều. Nhà nuôi 10 mấy con gà, chẳng đến Tết hay lễ lạt thì chẳng nỡ làm thịt. Một tháng được ăn một bữa thịt là tốt lắm rồi. Ở đây thì hay rồi, thường xuyên được ăn thịt. Người làng Tiểu Hà đang bàn tán chuyện này, bỗng nhớ đến người đang lẳng lặng làm việc là Trần Phú Quý. Trần Phú Quý, tôi thấy lạ thật đấy. Sao ông lại không ăn thịt? Làm việc ở đây bao nhiêu ngày rồi mà chẳng thấy ông ăn miếng thịt nào. Mỗi lần phát bánh bao thịt, ông toàn đem đổi cho người khác. Trần Phú Quý vẫn tiếp tục làm việc, vừa bận rộn vừa trả lời. Từ khi đứa nhỏ mất, tôi và mẹ nó đều ăn chay, coi như tích đức cho con, mong con được bình an. Mấy người dân làng nghe vậy thì không khỏi thở dài. Hóa ra không phải không thích ăn, mà là cố ý không ăn. Ông nói xem sao phải khổ như vậy. Đứa trẻ đã ra đi rồi, người còn sống phải sống cho tốt chứ. Dù ông có ăn hay không thì đứa trẻ cũng không quay lại được. Việc gì phải làm khổ bản thân mình. Đúng thế đấy, người phải ăn thịt thì mới có sức mà làm việc chứ. Ngày nào cũng ăn chay mà còn làm bao nhiêu việc nặng nhọc. Cứ thế này thì cơ thể không trụ nổi đâu. Trần Phú Quý mỉm cười. Có thờ có thiêng, có kiêng có lành, tôi tin ông trời đều nhìn thấu cả. Hay si. Mấy người xung quanh lại thở dài. Nhưng chuyện này họ cũng bất lực, không ai có thể khiến người đã khuất quay trở lại. Anh ấy bưng khay trà đang mang đến từng bàn. Có lẽ do bước đi hơi nhanh, nên không cẩn thận va phải một vị khách đang lên lầu. Trà sữa trong tách bị đổ ra một chút. Khách quan, thật xin lỗi, xin lỗi. Cậu ta vội vàng xin lỗi, trong lòng vô cùng hoảng hốt, vì sợ sẽ bị trừng phạt. Lúc cậu ta va vào mình, Thịnh Hành đã lùi lại một bước theo bản năng, dù vẫn bị đụng trúng, nhưng trà sữa trong ly không hề đổ lên người. Bỏ đi, lần sau cẩn thận chút. Lai Phúc như chút được gánh nặng. Đa tạ khách quan đã đại lượng bỏ qua cho tiểu nhân. Giang Hồng Nhạn lúc này đang ở tầng 2, thấy họ đi tới liền lập tức đứng dậy. Thẩm huynh, mấy ngày rồi không gặp huynh. Dạo này tôi bận quá không có thời gian qua, hôm nay mới rảnh. Vì chuyện tiền trang và thuê mướn đất đai,
Mà Thịnh Hành mấy ngày này không ít lần phải chạy ngược chạy, có rất nhiều người để sai bảo. Nhưng không thể chắc chắn rằng mấy kẻ vô dụng đó làm việc nghiêm túc. Và lại chuyện này liên quan đến rất nhiều tiền. Nên anh theo dõi rất sát, vừa rảnh rỗi là muốn tới quán trà của Giang Hồng Nhạn uống chén trà. Ngồi ở đây một lát là có thể thấy thư giãn. Hơn nữa ở cùng người như Giang Hồng Nhạn, dù chỉ là tán gẫu vu vơ cũng có thể học hỏi được nhiều điều. Lai Phúc mang vài chén trà lên, đặt lên bàn, vừa thấy Thịnh Hành và Lăng Phong, lại vội vàng xin lỗi. Khách quan, thật sự xin lỗi, vừa rồi tiểu nhân không cố ý. Giang Hồng Nhạn có chút khó hiểu. Có chuyện gì vậy? Thịnh Hành giải thích. Vừa nãy cậu ấy bưng chén, vô tình va vào tôi, không sao đâu. Đi làm việc đi, ông chủ sẽ không trách cậu đâu. Đa tạ khách quan, đa tạ khách quan. Sau khi biết chuyện, Giang Hồng Nhạn cũng lên tiếng xin lỗi. Thẩm huynh, tiểu nhị trong quán bất cẩn, tôi cũng xin tạ lỗi với huynh tại đây. Không có gì to tát đâu, đừng để bụng. Chỉ có thể nói là việc làm ăn ở đây tốt quá. Tiểu nhị bận rộn nên khó tránh khỏi hấp tấp. Thẩm huynh nói phải. Ngày mai tôi sẽ đến chỗ môi giới tìm mua thêm vài người. Thịnh Hành thân là hoàng tử nên không thèm chấp với tiểu nhị. Nhưng nếu là những vị khách khác thì chưa chắc đã dễ tính như vậy. Tuyệt đối không được để người ta bắt lỗi. Hiện nay tại huyện Thanh Tùng, những nơi cần phải thi công đều đã dùng đến dầu từ xưởng ép của huynh. Sản lượng vẫn theo kịp chứ? Nếu vẫn có thể đáp ứng, có thể thử cung cấp hàng cho những nơi ngoài huyện Thanh Tùng. Giang Hồng Nhạn gật đầu, yên tâm đi. Xưởng ép dầu hiện có rất nhiều máy ép dầu, nhân công cũng đông hơn trước rất nhiều. Hiện không chỉ có một nhà hàng, muốn chúng tôi cung cấp đủ là tốt rồi. Nghe nói quan phủ hiện tại đối với nhân tài các ngành nghề đều có những biện pháp khen thưởng nhất định. Chỉ cần chế tạo được vật phẩm mới và có lợi cho dân chúng thì sẽ được miễn thuế hoặc nhận được một số phần thưởng khác. Sau này thu nhập xưởng ép dầu trừ đi chi phí, số tiền còn lại đều là của mình. Đây cũng là chuyện tốt với Giang huynh. Đúng vậy. Mở tiệm là để kiếm tiền, kiếm thêm được chút nào thì hay chút nấy. Như vậy ngày sau cuộc sống cũng dễ thở hơn. Giang huynh chưa từng nghĩ đến việc lập gia đình sao? Giang Hồng Nhạn lắc đầu, ánh mắt thoáng bất lực. Chưa từng. Lâm Phong có chút không hiểu. Giang huynh đệ, dù sao cũng đã hoàn tục rồi, lẽ nào định sống như trước mãi sao? Cưới vợ sinh con cũng đâu có gì không được. Với bách tính bình thường thì đó là chuyện hiển nhiên. Đạo lý là vậy, nhưng hiện tại tôi chưa có ý định đó. Sống một mình cũng được. Mỗi ngày bận việc ở tiệm, lúc rảnh thì đọc sách. Ngày tháng như vậy đã tốt lắm rồi. Mỗi người một chí hướng. Không cưới vợ cũng có cái hay riêng. Bản thân thấy vui là được. Thịnh Hành bưng chén, uống một ngụm trà, vô tình liếc thấy món đồ bên hông đã biến mất. Anh ta đột ngột đứng bật dậy. Ngọc của tôi đâu rồi? Lâm Phong nghe thấy giọng điệu lo lắng của anh ta, Lâm Phong cũng đứng dậy theo. Miếng ngọc mà anh ta luôn mang theo bên mình của thực đã mất rồi. Giang Hồng Nhạn thấy lần đầu gặp Thịnh Hành đã thấy anh ta đeo ngọc, giờ lại không thấy đâu, nên vội vàng đứng dậy tìm giúp anh ta. Nhưng quanh bàn hoàn toàn không thấy. Thẩm huynh đừng vội, tôi sẽ bảo nhân công tìm giúp ngay. Được, vậy anh mau đi đi, miếng ngọc này rất quan trọng. Giang Hồng Nhạn vội vàng đi xuống cầu thang, gọi mấy người làm lại. Các anh có thấy một miếng ngọc nào không? Bạn của tôi lúc này tới uống trà vô ý làm rơi, tìm quanh bàn cũng không thấy đâu. Tiểu Thất cái gãi đầu. Lúc này em có nhặt được một miếng ngọc. Giang Hồng Nhạn nhíu chặt mày. Mau mang tới đây anh xem. Ông chủ, anh đợi một lát. Tiểu Thất vội vàng chạy đi, cầm miếng ngọc đang treo ở quầy lại đây. Có phải miếng này không? Giang Hồng Nhạn nhìn qua là biết ngay đây chính là ngọc của Thịnh Ngôn. Lần đầu thấy, Thịnh Ngôn vừa nhìn đã thấy miếng ngọc này trong suốt lấp lánh, là một miếng ngọc thượng hạng, chính là nó rồi. Lúc mang trà lên nhặt được ở chỗ cầu thang, lúc đó em đã nghĩ chắc chắn là vị khách nào đó không cẩn thận làm rơi, có lẽ sẽ quay lại tìm, nên mới để ở chỗ quầy thu ngân. Giang Hồng Nhạn cầm món đồ lập tức lên tầng 2. Có thể thấy Thịnh Ngôn đang rất sốt ruột, cứ đứng đợi ở bên cạnh. Thấy người lên lầu liền lập tức đi tới. Giang huynh, tìm thấy chưa? Giang Hồng Nhạn đưa miếng ngọc cho cậu ấy. Là miếng này phải không? Tiểu nhị nhặt được để ở quầy. Lúc này tôi vừa hỏi là cậu ấy mang đồ ra ngay. Đúng rồi, chính là nó. Thịnh Ngôn cuối cùng cũng nhẹ lòng. Mấy người lại ngồi xuống lần nữa. Có thể thấy miếng ngọc này rất quan trọng với Thẩm huynh. Tất nhiên rồi, đây là vật của Hoàn. Lời định nói ra, Thịnh Ngôn bỗng khựng lại. Lăng Phong ở bên cạnh cũng thót tim. May mà Thịnh Ngôn phản ứng nhanh. Đây là món đồ mà đạo nhân áo vàng tặng cho chị gái tôi. Đạo nhân áo vàng? Đúng vậy, ngày chị tôi chào đời. Mây lành bao quanh, sao sáng lấp lánh. Trong nhà có một đạo nhân áo vàng ghé thăm, nói chị ấy là người mang lại phúc khí, tặng chị ấy miếng ngọc tên là Quy Tu Tước. Quy Tu Tước? Nghe cái tên này đúng là không giống vật phàm. Đúng vậy, chỉ tiếc là... Nói đến đây, Thịnh Ngôn không nói tiếp được nữa. Thôi bỏ đi, Giang huynh, tôi còn chút việc phải về trước. Được, Thẩm huynh đi thong thả. Thịnh Ngôn rời khỏi quán trà. Sau khi về cứ cầm miếng ngọc đó trong tay, ngắm nghía hồi lâu. Điện hạ đang nhớ công chúa sao? Thịnh Hành thở dài.
Đúng vậy, nhưng nỗi nhớ thì có ích gì, có thể khiến hoàng tỷ sống lại được không? Lăng Phong khẽ cúi đầu. Cậu ấy không biết phải an ủi ngài thế nào. Người trong hoàng tộc dù luôn đầu đá ngầm vì ngai vàng, nhưng vị công chúa này thì khác. Cô ấy và Thịnh Hành là cùng một mẹ sinh ra, tình cảm giữa hai người đương nhiên khác hẳn với những người khác. Điện hạ bớt đau buồn. Thịnh Hành như không nghe thấy, lẩm bẩm tự nói. Chẳng phải đạo sĩ áo vàng đó từng nói cô ấy là người mang lại phúc lành cho bách tính sao? Tại sao lại để cô ấy ra đi khi còn nhỏ như vậy chứ? Điện hạ, lời của mấy đạo sĩ đó không thể tin hết được. Các hoàng tử, công chúa trong cung vốn dĩ sống sót được đã không dễ dàng gì. Cuộc chiến hậu cung chưa bao giờ dừng lại. Còn có rất nhiều tiểu hoàng tử, tiểu công chúa chưa kịp chào đời đã bị hại ngay từ trong bụng mẹ rồi. Điện hạ, giờ cũng không còn sớm nữa. Ngài hãy nghỉ ngơi sớm đi, đừng nghĩ ngợi thêm nữa. Thịnh Hành vẫn ngồi bất động. Ngươi ra ngoài đi. Rõ, đêm đó Thịnh Hành mãi mới ngủ được. Nhưng vừa chợp mắt chưa được bao lâu, ngoài cửa đã vang lên tiếng gõ dồn dập của Lăng Phong, trực tiếp đánh thức ngài dậy. Nếu không phải chuyện gấp, cậu ấy sẽ không đến quấy rầy vào lúc đêm hôm thế này. Có chuyện gì? Điện hạ, trong cung có tin báo, hoàng thượng, ngài ấy đã đăng xuất rồi. Thịnh Hành gần như tỉnh táo ngay lập tức, về cung. Sau khi chiếu chỉ tuyên đọc xong, các hoàng tử đồng loạt tỏ vẻ không phục. Họ chẳng bận tâm hoàng đế vừa mới đăng xuất, mà gào thét sự bất mãn trong lòng ra ngoài. Không thể nào. Phụ hoàng sao có thể truyền ngôi cho cái tên phế vật lão tử đó? Chiếu chỉ truyền ngôi này chắc chắn là giả. Hừ. Từ ca bây giờ còn đang mải mê du ngoạn nơi nào không biết, mà đòi truyền ngôi. Ngai vàng mà rơi vào tay hắn thì Thịnh quốc sớm muộn gì cũng tàn. Phụ hoàng rốt cuộc đang nghĩ cái gì vậy? Chúng ta bao nhiêu người ở đây luận về tài trị quốc, có ai mà không giỏi hơn lão tứ? Tại sao nhất quyết phải chọn hắn? Phụ hoàng chắc chắn biết chúng ta sẽ phản đối, nếu không thì đã chẳng có những mật lệnh nhắm thẳng vào chúng ta như vậy, thậm chí còn hạn chế cả binh lính phủ vương. Đây là sợ chúng ta cướp ngôi đây mà. Đúng là già lầm cẩm rồi. Truyền cho ai không truyền lại truyền cho kẻ vô dụng đó. Không sợ Giang Sơn bị hủy hoại trong tay hắn sao? Ngoài việc truyền ngôi, còn có một số lệnh khác về các hoàng tử. Sau khi tân đế đăng cơ, những người khác phải lập tức đến đất phong. Thậm chí số lượng binh lính phủ vương cũng bị hạn chế, không được quá 2.000 người, nếu không có lệnh triệu tập, không được phép quay lại hoàng thành. Vi phạm bất kỳ điều nào sẽ bị coi là mưu phản. Điều này khiến các hoàng tử vô cùng bất mãn. Ngay khi Thịnh Hành vừa về cung, các vị hoàng huynh, hoàng đệ nhìn anh với ánh mắt đầy thù hằn. Ồ, xem ai đây này? Chẳng phải Tứ ca sao? Đang ngao du vui vẻ bên ngoài. Sao tự nhiên lại về cung vậy? Huynh nghĩ với năng lực của mình có xứng ngồi lên ngai vàng không? Suốt ngày chỉ biết ăn chơi hưởng lạc, huynh chẳng hiểu gì cả. Giang Sơn đại thánh sớm muộn cũng mất trong tay huynh thôi. Biết điều thì nhường ngôi ra đi, để người có năng lực đảm đương. Huynh cứ tiếp tục đi du sơn ngoạn thủy đi. Việc quốc gia đại sự không cần huynh lo đâu. Chắc huynh cũng không muốn thấy Thánh quốc nội bại trong tay mình chứ. Thịnh Hành nhìn những người anh em đang mỉa mai mình, ánh mắt đầy sự thất vọng. Phụ hoàng đã đăng xuất mà họ chẳng chút đau lòng, thậm chí còn vì ngai vàng mà tranh cãi không thôi. Bình thường luôn miệng nói về đạo hiếu, nay phụ hoàng vừa băng hà, điều các người quan tâm nhất lại là ai sẽ ngồi lên cái ghế này. Các hoàng tử khác nghe vậy đều không phục. Đau lòng thì có ích gì chứ? Phụ hoàng có sống lại được không? Nói chuyện thực tế chút đi, cả Thánh quốc này, ai mà không biết Thịnh Hành ngươi là kẻ vô dụng, suốt ngày lêu lổng, chưa bao giờ biết lo lắng cho đất nước. Có tư cách gì mà lên mặt với anh em chúng ta? Đúng thế. Xét về tài học, ở đây ai mà không mạnh hơn ngươi? Ngôi vị này đưa cho ngươi dám nhận không? Phụ hoàng đã mất rồi còn nói đạo hiếu gì nữa? Hiếu thảo có ích gì? Chúng ta cả ngày lo lắng cho ông ấy, còn ông ấy thì sao? Lại dám truyền ngôi cho ngươi, thật quá bất công. Thịnh Hành, lúc phụ hoàng còn sống đã coi Thánh quốc quan trọng đến thế nào, chắc ngươi không phải không biết. Ngươi nỡ lòng nhìn Giang Sơn hủy hoại trong tay mình sao? Nếu ngươi thực sự muốn giữ đạo hiếu, thì đừng ngồi vào cái ngai vàng này nữa, hãy giao nó cho người có năng lực. Ngươi muốn đi đâu chơi thì đi, không ai quản ngươi đâu. Lăng Phong thực sự không thể nghe tiếp được nữa, đến cả hắn cũng cảm thấy tức giận thay cho chủ tử. Các người dựa vào cái gì mà chỉ trích điện hạ như vậy, khi các người đang hưởng vinh hoa phú quý? Điện hạ đã luôn phải bôn ba khắp nơi, vì việc dẫn nước từ đông sang tây, ngài ấy thường xuyên thức trắng đêm, đến đâu cũng trừng trị tham quan, dẹp sạch phỉ khấu, lập ra tiền trang, cho thuê đất đai, làm giàu quốc khố vì bách tính và Thánh quốc. Ngài ấy làm nhiều việc như vậy, ngôi vị này ngài ấy không ngồi thì ai xứng đáng ngồi? Đám hoàng tử nghe thấy lời này liền lập tức khó chịu. Cỗn xược, một tên tùy tùng mà cũng dám lớn tiếng ở đây sao? Người đâu, lôi hắn ra ngoài xử lý. Dù có lấy mạng của thuộc hạ vẫn cho rằng ngôi vị này không ai xứng đáng hơn tứ điện hạ. Người đâu, gan cũng không nhỏ nhỉ. Đây là hoàng cung, làm gì có chỗ cho ngươi lên tiếng. Thịnh Hành giơ tay lên,
ra hiệu cho Lăng Phong lùi lại, ánh mắt sắc lạnh quét qua mọi người, láo xược. Đám hoàng tử bị ánh mắt đó làm cho khiếp sợ, kẻ vô dụng, tứ hoàng tử chưa bao giờ dùng ánh mắt này nhìn người khác. Quỳ xuống, hắn ra lệnh, mọi người không phục. Thịnh Hành, ngươi còn chưa lên ngôi hoàng đế mà đã bắt đầu ra ai rồi sao? Thịnh Hành nhận lấy chiếu thư từ tay lão thái giám. Quỳ xuống, lão thái giám và Lăng Phong lập tức quỳ xuống đất. Các thái giám khác trong hoàng cung, cung nữ và toàn bộ thị vệ đều quỳ rạp xuống. Các hoàng tử nhìn nhau ngơ ngác, bắt bọn họ phải quỳ. Tất nhiên là họ không phục rồi. Nhưng khí thế đó thực sự khiến người ta không thể phớt lờ. Hơn nữa chiếu thư đang ở trong tay hắn. Nếu không quỳ là đại bất kính với phụ hoàng. Mọi người đành phải quỳ xuống đất, khẽ cúi đầu. Thịnh Hành quay người bước vào trong điện. Khoảnh khắc nhìn thấy phụ hoàng, hắn đỏ hoe mắt, quỳ xuống đất dập đầu. Phụ hoàng, người yên tâm, nhi thần nhất định sẽ bảo vệ tốt Giang Sơn này. Lão thái giám đã theo hầu hoàng đế nhiều năm, nghe thấy lời này liền lau nước mắt, luôn ở bên cạnh hầu hạ hoàng đế. Đương nhiên hiểu rõ tâm tư của người. Người coi trọng nhất chính là vị tứ hoàng tử này. Là đế vương, sao có thể không biết tầm quan trọng của ngai vàng. Người mà người đã chọn, lại sao có thể là loại trì, biết ngao du sơn thủy, vô tích sự như vậy chứ. Chỉ là cuộc chiến giành ngôi vị vốn không ngừng nghỉ. Chỉ có thể giả vờ không coi trọng mới là cách bảo vệ hắn. Giang Hồng Nhạn nhận được tin hoàng đế đăng xuất. Là vào nhiều ngày sau khi hoàng đế đăng xuất, lúc triều đình đang bất ổn. Tin tức này thường không dễ dàng truyền ra ngoài, nếu không sẽ rất dễ loạn. Cùng lúc đó là tin về lễ đăng cơ của Thịnh Hành. Khi biết được tin này, trái tim anh đột nhiên run rẩy. Anh lập tức gửi tin nhắn cho Thịnh Ngôn. Ngôn, gần đây có chuyện lớn xảy ra, hoàng đế đã đăng xuất rồi. Thịnh Hành đã đăng cơ. Khoảnh khắc nhìn thấy tin nhắn, tim cô cũng thắt lại. Nỗi lo lắng vừa mới buông xuống lại lập tức ập đến. Thịnh Hành đăng cơ rồi, mà thảm họa đó lại xảy ra sau khi hắn lên ngôi 4-5 năm. Nhanh như vậy đúng là hơi đột ngột. Dự án dẫn nước từ Đông sang Tây hiện tiến triển thế nào rồi? Thịnh Hành đã lên ngôi, nghĩa là chỉ còn lại 4-5 năm nữa thôi. Anh đừng lo, chuyện này em vẫn luôn theo dõi sát sao, họ vẫn đang gấp rút thi công. Thịnh Hành rất coi trọng việc này. Hắn muốn sớm hoàn thành hơn bất cứ ai. Vẫn còn 4-5 năm, trong 4-5 năm này cũng đủ để dự án dẫn nước có bước tiến lớn. Dạo này anh thế nào? Anh vẫn khỏe, mọi thứ xung quanh đều ổn. Sau khi xưởng ép dầu khai trương, dầu thực vật đã được rất nhiều người ưa chuộng, cũng đang cung cấp cho những công nhân kia. Chỉ riêng nhu cầu về dầu thôi, đã thấy được số người tham gia là rất đông. Nhiều người cùng làm như vậy, nhất định sẽ sớm xong thôi. Đến lúc đó, sẽ không phải lo về nạn hạn hán nữa. Hy vọng là vậy, đừng lo quá, em và con cứ sống tốt nhé. Bên này có chuyện gì anh sẽ báo cho em ngay.